Bạn có bao giờ thấy mình bận rộn cả ngày nhưng tối đến lại cảm giác trống rỗng, như thể cuộc đời đang trôi đi mà bạn không hề cầm lái? Và điều đau nhất không phải là thất bại, mà là không biết mình đang cố gắng vì điều gì. Hôm nay tôi muốn nói với bạn về một sự thật đơn giản nhưng đủ sức thay đổi cả cuộc đời bạn. Đó là, đặt mục tiêu là bước đầu tiên để biến điều vô hình thành hữu hình, bởi vì khi bạn chưa có mục tiêu, bạn không sống, bạn chỉ đang tồn tại. Nỗi đau âm ỉ của phần lớn con người hiện đại, sống không mục tiêu. Bạn có nhận ra không, phần lớn con người ngày nay không hề lười biếng, họ làm việc rất chăm chỉ, thậm chí làm nhiều hơn thế hệ trước, nhưng càng làm họ càng mệt họ càng nghi ngờ bản thân, bởi vì họ không biết nỗ lực đó để làm gì. Khi không có mục tiêu cuộc đời rõ ràng, mỗi ngày trôi qua chỉ là một chuỗi phản xạ với công việc, với áp lực, với kỳ vọng của người khác, với mạng xã hội, với nỗi sợ bị bỏ lại phía sau. Và chính điều đó bào mòn động lực sống, bào mòn sự tự tin, bào mòn khát vọng phát triển bản thân. Bạn không thất bại vì bạn kém, bạn mệt mỏi vì bạn đang đi mà không biết mình đi đâu. Không có mục tiêu, não bộ không có điểm tập trung, cảm xúc dễ rơi vào trạng thái chán nản, hoang mang, so sánh, và dần dần, bạn bắt đầu sống một cuộc đời không phải của mình. Mục tiêu cuộc đời không phải là điều xa xỉ, mà là điều bắt buộc nếu bạn muốn thay đổi cuộc sống. Rất nhiều người nghĩ rằng đặt mục tiêu là chuyện của doanh nhân, của người giàu, của người có hoài bão lớn, còn mình thì sống bình thường cho khỏe, nhưng sự thật là không có mục tiêu, bạn sẽ sống theo quán tính của xã hội. Khi bạn không tự đặt ra mục tiêu, bạn sẽ vô thức chạy theo mục tiêu của người khác, của công ty, của gia đình, của chuẩn mực chung, và rồi đến một lúc nào đó, bạn tự hỏi vì sao mình thấy trống rỗng dù có đủ thứ. Phát triển bản thân không bắt đầu từ việc đọc bao nhiêu sách hay xem bao nhiêu video truyền cảm hứng, nó bắt đầu từ việc bạn dám hỏi mình, tôi muốn cuộc đời này đi về đâu? Mục tiêu không làm cuộc sống bạn căng thẳng hơn, nó giúp bạn bớt lạc lối hơn, bớt mù mờ hơn và bắt đầu sống có định hướng. Mọi thành tựu vĩ đại đều bắt đầu từ một hình ảnh rõ ràng trong tâm trí con người. Mọi thứ bạn đang thấy trong cuộc sống này, từ một sự nghiệp thành công, một thương hiệu lớn, một gia đình hạnh phúc, một con người tự tin, đều từng là một ý nghĩ chưa ai nhìn thấy. Sự khác biệt giữa người biến được nó thành hiện thực và người không bao giờ làm được, nằm ở chỗ họ có dám biến ý nghĩ đó thành mục tiêu cụ thể hay không. Khi mục tiêu còn mơ hồ, nó không có sức mạnh, nhưng khi mục tiêu đủ rõ, nó bắt đầu chi phối suy nghĩ, hành vi, cảm xúc và quyết định hàng ngày của bạn. Não bộ con người được lập trình để tìm kiếm giải pháp cho những gì rõ ràng, chứ không phải cho những mong muốn chung chung. Khi bạn đặt mục tiêu, bạn gửi một tín hiệu mạnh mẽ cho não bộ rằng điều này quan trọng, và từ đó, bạn bắt đầu nhìn thấy cơ hội mà trước đây bạn không hề nhận ra. Đây chính là cốt lõi của thay đổi tư duy và thành công bền vững. Câu hỏi đánh thức cuộc đời bạn, nếu không có mục tiêu, 5 năm nữa bạn sẽ ở đâu? Hãy thật lòng với chính mình, nếu bạn tiếp tục sống như hôm nay, suy nghĩ như hôm nay, hành động như hôm nay, thì 5 năm nữa, cuộc sống của bạn sẽ tốt hơn hay tệ hơn? Sức khỏe của bạn ra sao? Tài chính của bạn thế nào? Các mối quan hệ của bạn có sâu sắc hơn không? Hay bạn chỉ bận rộn hơn và mệt mỏi hơn? Nỗi đau lớn nhất không phải là bạn không đạt được ước mơ, mà là bạn chưa từng nghiêm túc xác định ước mơ của mình là gì. Khi không có mục tiêu, bạn để thời gian quyết định thay bạn, và thời gian thì không bao giờ quan tâm bạn có hạnh phúc hay không. Chính câu hỏi này buộc bạn phải dừng lại, đối diện với sự thật và bắt đầu chịu trách nhiệm cho cuộc đời mình. Động lực thực sự không đến từ bên ngoài, nó sinh ra từ mục tiêu đủ lớn bên trong bạn. Từ đây trở đi, mỗi mục tôi sẽ đào sâu hơn, bởi vì nếu bạn chỉ nghe cho hay mà không hiểu cho tận gốc, bạn sẽ lại quay về điểm cũ. Rất nhiều người đi tìm động lực bằng cách xem video truyền cảm hứng, nghe podcast, đọc sách, tham gia khóa học, nhưng rồi vài ngày sau họ lại chùng xuống. Không phải vì họ lười, mà vì họ chưa có mục tiêu đủ mạnh để giữ lửa. Khi bạn có một mục tiêu cuộc đời đủ rõ, đủ ý nghĩa, đủ gắn với giá trị sống của bạn, động lực không còn là thứ bạn phải đi tìm, nó tự xuất hiện mỗi sáng khi bạn mở mắt. Bạn sẽ thấy mình có lý do để dậy sớm hơn, để từ chối những thứ vô bổ, để kiên trì với những việc khó khăn. Động lực nội tại là thứ không ai có thể cướp đi, bởi vì nó được nuôi dưỡng từ chính mong muốn sâu thẳm của bạn. Và đây chính là nền tảng của phát triển bản thân lâu dài, chứ không phải cảm hứng nhất thời. Đặt mục tiêu đúng cách, càng cụ thể, cuộc đời bạn càng thay đổi nhanh. Nói tôi muốn thành công, tôi muốn giàu, tôi muốn hạnh phúc nghe có vẻ hay, nhưng não bộ không biết phải làm gì với những câu đó. Đặt mục tiêu đúng cách là bạn phải trả lời được câu hỏi, thành công cụ thể là gì, giàu bao nhiêu là đủ, hạnh phúc trông như thế nào trong đời sống hàng ngày của bạn. Khi mục tiêu rõ, bạn bắt đầu thấy con đường, khi con đường hiện ra, hành động trở nên tự nhiên hơn rất nhiều. Người thành công không thông minh hơn bạn, họ chỉ rõ ràng hơn bạn. Rõ ràng về điều họ muốn, rõ ràng về cái giá họ sẵn sàng trả, và rõ ràng về việc họ sẽ không làm những gì không phục vụ mục tiêu đó. Nỗi sợ không biến mất khi bạn trốn tránh, nó chỉ biến mất khi bạn hành động.
Rất nhiều người không dám đặt mục tiêu lớn vì họ sợ thất bại, sợ bị cười chê, sợ mình không đủ giỏi. Nhưng hãy hiểu điều này, nỗi đau của việc không dám sống đúng với tiềm năng của mình lớn hơn rất nhiều so với nỗi đau của thất bại. Thất bại cho bạn bài học, còn sống không mục tiêu cho bạn sự hối tiếc kéo dài. Khi bạn hiểu rằng mục tiêu không phải là lời cam kết với người khác, mà là lời cam kết với chính mình, bạn sẽ bớt sợ hơn. Bạn không cần chắc chắn mình sẽ thành công, bạn chỉ cần chắc chắn rằng bạn không muốn sống một cuộc đời mờ nhạt. Khi bạn biết mình đi đâu, bạn không còn bị cuốn theo mọi con đường khác. Một trong những vấn đề lớn nhất của con người hiện đại là sự phân tâm. Mạng xã hội, ý kiến của người khác, thành công của người khác, tất cả kéo bạn đi khắp nơi. Nhưng khi bạn có mục tiêu rõ ràng, bạn bắt đầu biết nói không. Không phải vì bạn lạnh lùng, mà vì bạn tôn trọng thời gian và năng lượng của mình. Bạn không còn sống để chứng minh với ai đó, bạn sống để xây dựng cuộc đời mình. Và đó là tự do thật sự. Mọi thay đổi lớn đều bắt đầu từ một quyết định nhỏ nhưng nghiêm túc. Bạn không cần thay đổi cả cuộc đời trong một đêm, bạn chỉ cần quyết định rằng từ hôm nay, bạn sẽ không sống vô thức nữa. Viết ra mục tiêu của bạn, nhìn vào nó mỗi ngày, hành động từng bước nhỏ nhưng kiên trì. Đừng đợi hoàn hảo, đừng đợi sẵn sàng, bởi vì sự sẵn sàng đến sau hành động, không đến trước. Khi bạn kiên định với mục tiêu, bạn sẽ thấy mình thay đổi nhanh hơn bạn nghĩ. Nếu bạn không đặt mục tiêu cho cuộc đời mình, người khác sẽ làm điều đó thay bạn. Khoảnh khắc bạn đặt mục tiêu là khoảnh khắc bạn bắt đầu cầm lại tay lái cuộc đời mình. Bạn không cần phải trở thành ai đó khác, bạn chỉ cần trở thành phiên bản rõ ràng hơn, dũng cảm hơn của chính mình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến đây. Nếu bài viết này khiến bạn dừng lại suy nghĩ dù chỉ một phút, thì hành trình thay đổi của bạn đã bắt đầu.